Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Bí mật người nổi tiếng. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi các bạn nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn thông tin tiểu sử của cầu thủ Công Phượng. Nguyễn Công Phượng, sinh ngày 21 tháng 1 năm 1995 tại Mỹ Sơn Đô Lương, Nghệ An, là một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp. Công Phượng sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân tại Nghệ An. Từ nhỏ anh đã bộc lộ niềm đam mê với bóng đá. Như nhiều đứa trẻ tại xứ Nghệ, Công Phượng luôn ao ước được lên đội tuyển vào một ngày nào đó, và ước mơ lần đầu tiên của anh là được khoác lên mình chiếc áo vàng giống như đàn anh Văn Quyến Công Vinh từng có vinh dự. Công Phượng có tên đầy đủ là Nguyễn Công Phượng và sở hữu chiều cao 1m68, là một cầu thủ chuyên nghiệp và cũng là cầu thủ bóng đá được yêu thích nhất năm 2015. 12 tuổi, anh đã gia nhập Học viện Hoàng Anh Gia Lai Arsenal. Trước lúc thi tuyển vào Học viện bóng đá Hoàng Anh Gia Lai Arsenal, Công Phượng đã bị trượt trong khi thi vào lò đào tạo bóng đá trẻ câu lạc bộ bóng đá Sông Lam Nghệ An. Trải qua một vòng tuyển chọn gắt gao, Nguyễn Công Phượng là một trong số những cầu thủ nhí đã được ghi danh vào trong Học viện bóng đá Hoàng Anh Gia Lai Arsenal. Vào ngày 16 tháng 11 năm 2012, giám đốc kỹ thuật của câu lạc bộ Arsenal đã gửi quyết định triệu tập 4 cầu thủ Học viện bóng đá Hoàng Anh Gia Lai Arsenal, trong đó có Tuấn Anh, Công Phượng, Xuân Trường và Đồng Triều, qua trung tâm huấn luyện Arsenal ở London để luyện tập, thi đấu, cọ sát cùng những cầu thủ U17 Arsenal. Năm 2014, Công Phượng cùng những lứa cầu thủ khóa 1 tại Học viện Hoàng Anh Gia Lai Arsenal cũng đã được Chủ tịch Đoàn Nguyên Đức đôn lên để mà đá ở V-League 2015 tại màu áo của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai. Trong trận đấu đầu tiên của cả đội, bóng vào mùa giải năm 2015, Công Phượng đã được cho đá chính ngay từ lúc đầu. Trong trận đấu ấy, Phượng cũng đã có ghi một bàn thắng. Tuy nhiên các trận sau đó, Công Phượng vào Hoàng Anh Gia Lai cũng đã làm cho người hâm mộ khá thất vọng. Khi kết thúc mùa bóng, Công Phượng đã ghi được 6 bàn thắng và thi đấu hơn 2.000 phút. Hoàng Anh Gia Lai đã may mắn trụ hạng và đứng thứ 13 trên 14 chung cuộc. Vào ngày 23 tháng 12 năm 2015, Công Phượng và cả đội Nhật Bản đã ký kết hợp đồng. Cũng theo đó, Công Phượng sẽ khoác áo câu lạc bộ Mito Hillock theo dạng cho mượn 1 năm với giá trị chuyển nhượng 100.000 USD. Cầu thủ Nguyễn Công Phượng cũng đã gia nhập vào Mito Hillock. Tuy nhiên, vì bị thương ở vai cho nên thời gian tới Nhật đã trễ hơn so với dự định như ban đầu. Chính vì thế, vẫn chưa thể hoàn tất các thủ tục để tham gia các giải bóng ở Nhật Bản. Dự kiến đó là vào khoảng giữa tháng 3 cũng sẽ hoàn tất mọi thủ tục. Vào ngày 7 tháng 5 năm 2016, Công Phượng cũng đã được lần đầu tiên xuất hiện trong màu áo Hillock khi mà anh vào sân để thay thế cho cầu thủ Hosokawa Juna ở phút thứ 87. Công Phượng đã được huấn luyện viên Miura Toshiya triệu tập vào đội tuyển U23 Việt Nam để tham dự vào SEA Games 28. Tại đấu lần này, Công Phượng đã ghi 3 bàn thắng cùng với nhiều pha kiến tạo. Đến tháng 3 năm 2015, Công Phượng đã được Miura triệu tập lên đội tuyển U23 Việt Nam để tham dự vòng loại U23 châu Á 2016 tại Malaysia. Sau đó anh cũng đã có mặt trong thành phần của đội dự giải vô địch bóng đá U23 châu Á 2016 tại Qatar. Anh cũng đã ghi được bàn từ chấm penalty ở trong trận đấu cuối gặp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Ở trong trận đấu giao hữu giữa đội tuyển của Việt Nam và Manchester City vào ngày 27 tháng 7 năm 2015, Công Phượng đã được huấn luyện viên Miura đưa vào sân thay cho cầu thủ Công Vinh trong những phút cuối tại trận đấu. Kết thúc trận đấu, tỷ số đó là 8-1, nghiêng về đương kim Áo quân ngoại hạng Anh. Cảm ơn các bạn đã luôn quan tâm và ủng hộ kênh. Chúng tôi xin chúc các bạn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Nhớ bấm like và đăng ký kênh các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.